Huyền Thiên Các. Đây chính là Huyền Thiên Các. Cũng khá náo nhiệt đấy chứ. Sư tỷ, lại gặp mặt rồi. Chào đệ, ta tên là Trương Linh Tê. Ở hội trường tuyển chọn đệ tử, ta đã được chứng kiến thiên phú tuyệt thế của đệ. Chắc chắn sau này, đệ nhất định có thể chứng ngộ đại đạo. Được. Cảm ơn sư tỷ. Lâm Phong, lại đây. Linh Tê sư tỷ bình thường luôn lạnh lùng vô cùng. Gặp phải thằng nhóc này, sao lại còn chủ động chào hỏi hắn? Thằng nhóc này từ mấy kiếp mới có được phúc phận này. Không ngờ có thể nhận được sự yêu ái của Linh Tê sư tỷ. Cái gì mà đệ nhất mỹ nữ, ta thấy cũng chẳng ra sao. Bọn ta theo đuổi lâu như vậy, đều không thể chiếm được trái tim tỷ ấy. Cái tên phế vật này dựa vào cái gì chứ? Tên phế vật này vì gian lận mà bị phế bỏ vị trí thần tử, bây giờ còn mặt mũi ra ngoài khoe mẽ. Lát nữa khi kiểm tra khí lực, hắn nhất định sẽ lộ tẩy. Đúng vậy, Linh Tê sẽ thấy được bộ mặt thật của hắn. Đệ dám nói chuyện ngày hôm đó ra ngoài, ta nhất định sẽ không tha cho đệ. Rõ ràng ta mới là người bị hại mà. Sư đệ, chắc hẳn đệ đến để chọn binh khí và công pháp đúng không? Tình cờ hôm nay do ta chủ trì kiểm tra khí lực, mời đi theo ta đến đây. Đây chính là Huyền Vũ Linh Cầu có thể đo lường giá trị khí lực cảnh giới luyện khí kỳ. Tương truyền được luyện hóa từ cốt cách của linh thú hiếm có. Huyền Thiên Các sẽ tự động phối hợp với binh khí, tương xứng với thiên phú giá trị khí lực của đệ. Vậy ta thử trước đây. Dĩnh Kỳ, phế vật của Thanh Hòa Phong, thì đừng đến đây làm trò cười nữa. Ta thấy ngươi nên tiết kiệm chút sức lực, về nhà thêu hoa đi. Mở to mắt của các ngươi ra, mà nhìn cho kỹ đây. Lôi hỏa trưởng. Là ngân quang. Ít nhất phải có giá trị khí lực trên 1000 cân mới xuất hiện ngân quang đó. 3000. 3000 sao? Đây là trình độ cảnh giới luyện khí hậu kỳ. Không ngờ trình độ luyện khí kỳ trung kỳ của cô ta lại có thể đánh ra giá trị khí lực như vậy. Dĩnh Kỳ sư muội, chúc mừng. Chỉ vỏn vẹn 1 năm đã đạt đến 3000 giá trị khí lực. Thật đáng nể. Đa tạ. Sẽ xuất hiện thần binh gì đây nhỉ? Là Hỏa Lân kiếm. Là đệ tử nhập môn, có thể nhận được thần kiếm trung phẩm của kiếm thánh thượng cổ đã rất ghê gớm rồi. Ít thấy nên làm quá thôi. Là thiên tài thái tử Lý Thái Hư. Chỉ dùng thời gian 1 năm, Lý Thái Hư, đại sư huynh của Linh Sơn Tông, đã đạt đến cảnh giới luyện khí kỳ đại thành. 3000 cân còn có gì đáng kinh ngạc. Đúng là chưa thấy sự đời bao giờ. Ta lấy được danh thiếp của Thái Hư rồi. Vui quá. Khuôn mặt ngạo nghễ bất kham của huynh, bước đi phong độ nhẹ nhàng. Từng hơi thở của huynh đều đánh thẳng vào tâm hồn muội. Thái Hư sư huynh thật sự rất đẹp trai. Các cô nương đều điên rồi sao? Đây không phải là Lâm Phong bị tước bỏ vị trí thần tử sao? Hóa ra hắn chính là Lâm Phong. Trông cũng bình thường thôi mà. Một phàm nhân ngay cả đan điền cũng không có, tông chủ không đuổi hắn ra khỏi Linh Sơn thánh cảnh đã là nhân từ lắm rồi. Đúng vậy, Lâm Phong, ngươi cũng không thấy xấu hổ sao? Nếu ta bị tước bỏ vị trí thần tử, ta còn không có mặt mũi gặp ai nữa. Ta có thể làm chứng, Lâm Phong quả thật là tự mình từ bỏ. Thiên phú của đệ ấy không cần nghi ngờ. Thiên phú có hay không, ta không rõ, nhưng có thể từ bỏ vị trí thần tử, đủ để chứng minh đầu óc của hắn nhất định là bị lừa đá rồi. Lâm Phong, nếu ngươi công khai thừa nhận vị trí thần tử là bị tước bỏ, ta còn kính ngươi là một hảo hán.
Nếu ngươi cho rằng bản thân chính là một kẻ thiểu năng trí tuệ, thì ta cũng không còn cách nào. Sư huynh của ta đến để chọn binh khí, chứ không phải đến để cãi nhau với mấy kẻ đàn bà chua ngoa nào đó. Đàn bà chua ngoa? Ngươi mắng ai đấy? Ta mắng người đấy. Thái hư, nói gì về ta cũng được, dám nói ta hư sao? Ta không thừa nhận. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi xem thế nào là sức mạnh của cảnh giới đại thành luyện khí kỳ. Khí chàng thật mạnh mẽ, quả không hổ danh là đạt đến cường giả cảnh giới luyện khí đại thành. Đây thật sự là người mới tu luyện 1 năm sao? Lợi hại quá. Tám ngàn sao? Chỉ còn một chút nữa là đạt đến kỷ lục đo lực cao nhất của đồng kính, 9.000 cân, từ chất trời ban. Đây là chiến lược siêu mạnh, điều mà bao nhiêu đệ tử luyện khí kỳ 10 năm cũng không đạt được. Thái hư, chẳng hư chút nào. Thái hư, chẳng hư chút nào. Xem ra thiên phú siêu cấp mà ta thể hiện ra đã khiến ngươi kinh ngạc rồi. Thế nào hả Lâm Phong? Bây giờ ngươi kinh ngạc đến mức cằm sắp rớt xuống rồi phải không? Ôi trời, đó chính là thần binh tối thượng, đến từ đại lục truyền kỳ. Tương truyền là thần binh tối thượng mà hoàng tử thành Sa Ba Khắc đã dùng khi đổ sát Long Thần. Tương truyền hắn vùng một đao có thể quét ngang 999 tu sĩ luyện khí kỳ. Lâm Phong, ngươi dù sao cũng từng làm thần tử một ngày, sao không thể hiện thực lực ra cho mọi người xem đi. Hôm nay khi đối đầu với đệ tử Tiêu Giao Phong, giá trị khí lực mà Lâm Phong bộc phát chắc phải đến 7.000 cân. Nếu như thua Lý Thái Hư trước mặt đông đảo mọi người, chắc chắn sẽ bị gán cho danh hiệu thần tử yếu nhất lịch sử, e rằng sẽ trở thành trò cười trong mấy trăm năm. Nghe nói sư phụ ngươi tu luyện nửa năm mới đạt đến tầng thứ nhất của hỗn độn đao quyết, còn ngươi mới nhập môn, chắc hẳn ngay cả hỗn độn đao quyết cũng chưa bước vào cảnh giới sơ bộ. Ta cứ ngồi đây chờ xem trò cười của cái tên phế vật như ngươi. Vốn dĩ định khiêm tốn chọn binh khí, nhưng các ngươi cứ ép ta. Được rồi, vậy ta sẽ thỏa mãn tâm nguyện của các ngươi, là một phen vang dội. Cú đấm này sắp phun ra rồi mà vẫn không cảm nhận được chút linh khí điều động nào. Thiên phú kém cỏi như vậy, e rằng ngay cả đồng kính cũng không có phản ứng. Thái hư sư huynh, lời này sai rồi. Người ta chính là thần tử, có thể khiến thần cổ vang lên 10 tiếng đó. Chúng ta nên tin tưởng hắn. Sao có thể chứ? Một kẻ thì biếm thấp, một kẻ thì phùng sát, hai tên bại loại, phối hợp cũng khá ăn ý. Đồng kính quả nhiên không có phản ứng. Một thần tử ngay cả giá trị khí lực cũng không đo được, thật là trò cười lớn nhất thiên hạ. Lần này hỏng rồi. Sư huynh lần này thật sự sẽ trở thành trò cười trăm năm. Cũng là kim quang, không biết sẽ có bao nhiêu giá trị khí lực. Không cần hoảng, cho dù là kim quang thì ta cũng nắm chắc phần thắng. Dù sao thực lực của ta đã đạt đến luyện khí kỳ đại thành rồi. 1 vạn. 1 vạn. Cái gì? 1 vạn? Trời ơi, kỷ lục của Huyền Vũ Linh Cầu đã bị phá vỡ rồi. Đây là thiên tư cỡ nào? Quá lợi hại rồi. Dựa theo giá trị khí lực hiện tại đo được, Lâm Phong trong vỏn vẹn 1 ngày đã đạt đến cảnh giới luyện khí kỳ viên mãn. Đây tuyệt đối là tư chất của thần tử. Mới chỉ 1 vạn. Nếu là ta của kiếp trước, chỉ một Huyền Vũ Linh Cầu còn con, ta có thể nghiền nát trong nháy mắt. Cũng không biết khi nào mới có thể khôi phục thực lực. Đáng ghét. Ta khổ tu 1 năm
ăn trộm mấy chục viên ngộ thần đan của sư phụ mới đạt đến luyện khí kỳ đại thành. Không ngờ cứ như vậy bị Lâm Phong, người chỉ luyện một ngày, nghiền nát. Thần binh bắt đầu nhận chủ rồi. Rốt cuộc là thần binh gì vậy? Chẳng lẽ là thanh thần binh đó? Đây, sao lại là một thanh đao gãy rỉ sét? Một thanh đao rèn. Ngay cả hạ phẩm cũng không phải. Phế vật như ngươi, chi bằng cầm thanh đao phế này, mau đến phòng bếp trong Linh Sơn, băm thịt đi thôi. Mặc dù thanh đao gãy này giống như một khối đồng nát sắt vụn, nhưng ta lại mơ hồ cảm nhận được bên trong ẩn chứa linh lực nào đó. Chắc hẳn là một món thần binh thượng cổ bị bỏ rơi. Là Diệt Thiên Trảm Long Đao. Đúng vậy, truyền thuyết vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu, lão tổ Hoàng Hà, chính là dùng đao này thành công ngăn chặn Hồng Hoang Ma La muốn nuốt chửng tam giới. Lâm Phong này mặc dù có được Diệt Thiên Trảm Long Đao, cực phẩm thần binh này, nhưng thanh đao này đã sớm bị gãy trong trận đại chiến thượng cổ, lại còn vì dính máu Ma La mà bị phủ bụi. Hiện giờ chỉ là một khối sắt vụn mà thôi. Vận khí của Lâm Phong này cũng quá tệ rồi nhỉ. Thế mà lại lấy được thanh Trảm Long Đao đã phủ bụi từ lâu. Trưởng lão Trường Mi, muốn khiến Trảm Long Đao tái hiện ánh sáng rực rỡ, phải lĩnh ngộ đao ý của vạn cổ đại đế, cần vận chuyển đan điền để dùng khí tế luyện thần binh này. Điều này đối với Lâm Phong, người đã bị tổn hại đan điền hoàn toàn, căn bản là không thể. Giống như lấy được một cây que cờ lửa. Thanh đao này chắc chắn không đơn giản. Chỉ cần tế luyện nó, nhất định có thể giúp ta nâng cao cảnh giới. Đến lúc đó có thể dùng đao này chống lại cường địch, bù đắp khuyết điểm đan điền không đủ của ta. Cái gì? Chẳng lẽ hắn định tế luyện binh khí trước mặt mọi người? Cái gì? Cảnh này quen quá. Chẳng lẽ hắn lại sắp lĩnh ngộ ngay tại chỗ sao? Chúng ta đã từng thấy Lâm Phong đốn ngộ hỗn độn đao quyết ngay tại chỗ, nhưng đây là đao ý của vạn cổ đại đế. Nhìn khắp thánh cảnh, không ai có thể lĩnh ngộ được áo nghĩa của nó. Đối với một người ở luyện khí kỳ như hắn mà nói là không thể nào. Lâm Phong này lại dám tế luyện Trảm Long Đao. Đứa trẻ này tuy thiên phú siêu phàm, nhưng sao có thể ngạo mạn đến mức tế luyện ngay tại chỗ Trảm Long Đao của vạn cổ đại đế chứ? Dù mạnh như Trường Mi ta cũng cần mượn nhờ linh lực thiên địa để tế luyện. Cho dù là vậy thì ta cũng đã dùng mấy chục năm mới luyện thành một món pháp khí thượng phẩm. Uổng công ta trước đây đã xem trọng hắn như vậy. Không ngờ bây giờ lại dám từ bỏ vị trí thần tử, hơn nữa chỉ mới ở luyện khí kỳ đã dám ngạo mạn luyện thượng cổ thần binh. Quả là làm trò cười cho thiên hạ, ngu xuẩn tột cùng. Cuối cùng cũng tế luyện xong rồi. Làm bộ làm tịch. Ta căn bản không nhìn thấy một chút linh lực nào dao động trên thanh đao này. Chỉ là một đống đồng nát sắt vụn. Đừng tưởng múa may vài cái là tế luyện thành công rồi. Lừa ai chứ? Đúng vậy, ta thấy hắn đây là đang đốt vàng mã cho người đã khuất. Lừa quỷ ư? Lâm Phong vậy mà lại tế luyện thành công rồi. Đúng vậy, còn tế luyện thành cực phẩm. Không hổ là tư chất thần tử. Ôi trời, không phải lão phu nhìn lầm rồi chứ? Lâm Phong này sao có thể dễ dàng tế luyện ra cực phẩm thần binh như vậy chứ? Không hổ là đệ tử mà Huyền Cơ ta đã xem trọng. Ta trước đây đã nói rồi, Lâm Phong có thiên tư cái thế. Tế luyện Trảm Long Đao của vạn cổ đại đế càng không thành vấn đề. Ta nhìn người rất chuẩn phải không? Ta khinh, không biết xấu hổ. Một chút cũng không biết xấu hổ. Hóa ra vừa nãy lúc tế luyện
Ý niệm của ta và Trảm Long Đao đã sản sinh cộng hưởng. Trảm Long Đao hóa thành hình thái đao linh, rót vào trong cơ thể ta, đã hình thành một số hình thái ban đầu của đao võ hồn, cũng khiến nhục thể của ta lại được trọng đúc lần nữa. Không ngờ chỉ dựa vào ý niệm đã tế luyện ra thần binh. Cho dù là đại năng trên cảnh giới đại thừa cũng phải tốn 10 năm, thậm chí cả 100 năm. Không ngờ thần tử lại phá vỡ định luật, chỉ trong nháy mắt đã khiến thượng cổ thần binh phủ bụi ngàn năm tỏa sáng. Thật là thiên tư siêu phàm. Linh Sơn Tông của ta có hy vọng quật khởi rồi. Ôi trời, chẳng lẽ đây chính là thiên phú của hắn sao? Ngộ tính siêu phàm đến mức này cũng quá đáng sợ rồi. Dùng ý niệm tế luyện binh khí, độ khó cực lớn. Cho dù là tu sĩ kim đan kỳ, có thiên tư siêu cấp cũng căn bản không làm được. Hắn rốt cuộc là quái vật gì? Khí võ hồn như thế này, ở đấu là đại thế giới của ta, ngay cả trung đẳng cũng không tính là gì. Xem ra vẫn cần lịch luyện nhiều hơn, tìm được thần đao mạnh hơn, luyện thành đan điền đao thể. Bằng không việc khôi phục đan điền e rằng sẽ xa vời vô vọng. Cái gì? Cho dù đã tế luyện ra cực phẩm thần binh, vậy mà trông hắn hình như vẫn không hài lòng lắm. Yêu cầu đối với bản thân cũng quá nghiêm khắc rồi. Lâm Phong, mau trưởng thành, trở thành đại đế đi. Linh Sơn Thánh Cảnh đang chờ để giúp nó quật khởi. Lâm Phong, lợi hại nhất. Sư muội, Lâm Phong lợi hại quá. Xin lỗi Thái Hư sư huynh. Huynh đã hết thời rồi. Người mà bây giờ chúng ta đều thích là Lâm Phong sư huynh. Hèn gì các sư muội lại mê mẩn hắn. Ngay cả ta cũng hơi khâm phục hắn rồi. Thánh nữ Giá Lâm, tránh ra. Vương Mộng Lộ, thánh nữ của Linh Sơn Tông. Sư huynh, đây là đại đệ tử của Thiết Sơn chân nhân, Vương Mộng Lộ, một trong những thánh nữ của Linh Sơn Thánh Cảnh. Tính cách kiêu ngạo ngang ngược, thường xuyên ức hiếp Thanh Hòa Phong chúng ta, khiến người ta vô cùng chán ghét. Lần này có trò hay để xem rồi. Tiểu đệ Lý Tư Văn của cô ta đã bị Lâm Phong làm nhục. Với tính cách kiêu ngạo của Vương Mộng Lộ, cô ta chắc chắn sẽ phế Lâm Phong. Vương Mộng Lộ đã bước vào cảnh giới trúc cơ hậu kỳ, mà Lâm Phong vẫn chỉ ở luyện khí kỳ. Thực lực hai bên chênh lệch quá lớn. Lâm Phong e rằng gặp xui xẻo rồi. Người chính là Lâm Phong. Không sai. Tiểu đệ ta Lý Tư Văn là trúc cơ sơ kỳ có thiên tư cực cao. Sao lại bại dưới tay một kẻ phế vật luyện khí kỳ như ngươi? Bổn thánh nữ vốn nhân từ, chỉ cần ở trước mặt mọi người bỏ qua đây, liếm sạch giày cho ta. Sau này gặp người của Tiêu Giao Phong chúng ta, dập đầu hành lễ, ta sẽ xem xét tha cho ngươi. Thế nào? Vương Mộng Lộ, ngươi quá đáng rồi. Mặc dù ngươi là thánh nữ cao quý, nhưng thánh cảnh cũng có quy tắc tông môn. Huyền Thiên Các là nơi trang nghiêm, không phải nơi để ngươi đến gây rối. Linh Tê, ngươi thế mà lại bao che cho một kẻ phế vật ngay cả đan điền cũng không có. Đầu óc ngươi bị lừa đá rồi sao? Lâm Phong có thiên tư thần tử, chính là thiên tài, 100 năm khó gặp của Linh Sơn Tông ta. Phẩm tính đệ ấy cao thượng. Còn ngươi tuy là thánh nữ cao quý, nhưng bất kể là thiên tư hay đức hạnh, so với Lâm Phong, ngươi đều kém xa. Ta là thánh nữ, có thiên tư cực cao của Linh Sơn Tông. Ta nói chuyện với ngươi, nên ngươi thật sự nghĩ mình quan trọng sao? Ngươi có chuyện gì thì cứ nhắm vào ta đây. Ngươi tính là cái thá gì mà còn dám nói chuyện với ta như vậy? Không còn vị trí thần tử, ngươi chỉ là một kẻ phế vật. Bổn thánh nữ chỉ cần phất nhẹ tay áo liền có thể nghiền nát ngươi thành cho bụi. Đúng là hồng nhan họa thủy. Vương Mộng Lộ thế mà đã đạt đến cảnh giới trúc cơ hậu kỳ, thực lực chênh lệch quá lớn. Sư huynh vì nữ nhân còn cố tình tự chuốc lấy phiền phức. Thánh nữ đại nhân, vừa nãy trên đường đệ và hắn giao đấu, khí lực ít nhất cũng có 7.000 cân. Có chút thực lực này đã sợ rồi sao? Sao Tiêu Giao Phong lại xuất hiện hai kẻ mềm yếu như các ngươi? Con kiến hôi bé nhỏ lại dám sỉ nhục bổn thánh nữ. Linh Tê, ta muốn cho ngươi xem, ta sẽ nghiền nát kẻ phế vật này xuống đất như thế nào. Nếu ngươi nhất quyết muốn dây dưa đến cùng, vậy ta sẽ nhận lời thách đấu của ngươi. Một kẻ phế vật luyện khí kỳ, ta một cước là có thể dẫm nát ngươi, khiến ngươi vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Nói đùa gì vậy? Lâm Phong này không muốn sống nữa sao? Đây hoàn toàn là một lời thách đấu ngu ngốc.
Vương Mộng Lộ này chính là siêu cấp thiên tài trăm năm khó gặp, chỉ bế quan 1 năm đã đạt đến cảnh giới trúc cơ hậu kỳ. Hơn nữa thực lực cực kỳ mạnh, thủ đoạn này thật sự tàn nhẫn. Là phúc không phải họa, là họa không tránh được. Huống hồ ta đã tế luyện ra Trảm Long Đao, chắc là có thể chống đỡ được. Nực cười quá đi mất. Hôm nay ta muốn cho tất cả mọi người xem thế nào là uy lực thần tử. Chịu trận đi. Cái gì? Sao có thể như vậy? Hắn thế mà lại đỡ được đòn tấn công mạnh mẽ của Vương Mộng Lộ. Uy lực của Thất Tinh Quang Mang kiếm của Vương Mộng Lộ đủ sức chém nát một tòa cung điện rồi. Nhưng Lâm Phong hiển nhiên còn mạnh hơn một bậc. Thế mà chỉ dùng một thanh đoạn đao không rõ tên tuổi lại có thể đỡ được một đòn mạnh mẽ đến vậy. Phù văn thượng cổ hình như là ký hiệu của Vạn Cổ Đại Đế. Chẳng lẽ thứ hắn đang cầm trong tay là Diệt Thiên Trảm Long Đao? Diệt Thiên Trảm Long Đao sao? Diệt Thiên Trảm Long Đao chính là thượng cổ thần binh đã thất lạc. Tương truyền Vạn Cổ Đại Đế Lâm Chân Chiêu đã dựa vào thanh đao này chém diệt Hồng Hoang Ma La, một lần chinh phục toàn bộ thần hư đại lục. Thì sao chứ? Diệt Thiên Trảm Long Đao đã phủ bụi ngàn năm rồi. Linh lực trong đao cũng đã hao tổn gần hết. Ngươi chẳng qua chỉ là một con kiến hôi luyện khí kỳ bé nhỏ, thứ cầm trong tay chẳng qua chỉ là một đống sắt vụn. Bổn thánh nữ vốn tưởng đối phó với con kiến hôi như ngươi, tùy tiện thi triển vài chiêu là có thể khiến ngươi răng rụng đầy đất. Bây giờ xem ra là ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Vậy thì để ngươi được chứng kiến thực lực chân chính của ta. Chẳng lẽ thánh nữ còn ẩn giấu thực lực sao? Là ẩn linh trạc. Ẩn linh trạc. Đúng vậy, hóa ra Vương Mộng Lộ vẫn luôn dùng ẩn linh trạc để áp chế cảnh giới tu vi của mình. Từ luồng linh khí dao động mạnh mẽ như vậy mà suy đoán thực lực của cô ta hẳn đã đạt đến cảnh giới trúc cơ kỳ viên mãn. Nói như vậy chẳng phải rất nguy hiểm sao? Lâm Phong, ta khuyên người tốt nhất bây giờ ngoan ngoãn cầu xin tha mạng đi. Bởi vì sau khi chiếc ẩn linh trạc này tháo ra, luồng linh lực mạnh mẽ bùng phát, ngay cả bản thân ta cũng không kiểm soát được. Ta khuyên ngươi tốt nhất nên chịu thua đi. Cứ việc đến đi. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ tiễn ngươi một đoạn. Làm người tốt thì làm cho chót. Thánh nữ đã bộc phát ra thực lực trúc cơ kỳ viên mãn rồi, nhưng vẫn không thể làm chấn động bất kỳ mũi nhọn nào của Lâm Phong. Quá nghịch thiên rồi. Lâm Phong e rằng là luyện khí kỳ mạnh nhất lịch sử rồi. Nhìn linh lực mà sư huynh vừa bộc phát ra, thực lực hẳn là đã tăng lên không ít. Hóa ra Lâm Phong vừa nãy khi tế luyện thần binh đã cùng đao linh của Trảm Long Đao sản sinh cộng hưởng. Một khi đao linh nhận chủ, sẽ truyền linh lực trong đao vào trong cơ thể đệ ấy, không chỉ trọng tạo nhục thân mà còn làm dày thêm căn cơ của đệ ấy. Ước tính linh lực hiện giờ của Lâm Phong ít nhất đã đạt đến thất trọng thiên. Thật không ngờ tới kẻ tiểu nhân như ngươi lại có tư cách làm đối thủ của ta. Vừa nãy kiếm ý của ta không phải để diệt, mà là để vây khốn. Càn khôn hóa khí sát, kiếm tượng phủ vạn thiên, thiên cương lục mang hiện. Hóa ra Vương Mộng Lộ đang dùng chiêu dương đông kích tây. Trong trận chiến vừa rồi, cô ta tưởng chừng như dùng toàn lực tấn công, nhưng thực tế lại âm thầm bố trí lục mang tinh kiếm trận khống chế hư không này. Lục mang tinh kiếm trận sao? Là đến từ Vinh Diệu Đại Lục, bí truyền hoàng giai thượng phẩm kiếm pháp của nữ kiếm tiên mạnh nhất Hạ Lạc Đặc. Tương truyền những tu sĩ dưới kim đan bị nhốt trong kiếm trận này, không ai sống sót. Lục mang tinh kiếm trận đã được truyền vào kiếm ý siêu phàm của ta. Chỉ cần bị nhốt, ngươi sẽ không thể động đậy, trở thành một con cừu non chờ làm thịt. Trận pháp này rất mạnh mẽ, cứ bị nhốt thế này chắc chắn sẽ trở thành con cừu non chờ làm thịt. Không biết dùng ký ức tu luyện kiếp trước của ta có thể phá giải trận pháp này không? Loại trận pháp này áo nghĩa là rót hồn lực vào trong trận pháp, trừ phi tu sĩ trên cảnh giới đại thừa, bằng không đạo tâm cực kỳ dễ bị lay động. Nếu khiến tâm ý cô ta lay động, kiếm trận sẽ tự sụp đổ mà không cần tấn công. Đã lúc nào rồi? Sư huynh sao còn ung dung tự tại thế? Lại nhắm mắt lại rồi. Không phải vậy, mặc dù ta không hiểu đạo lý trong đó, nhưng lần trước đánh bại Lý Tư Văn, Lâm Phong cũng là như vậy. Hy vọng đệ ấy có thể nghĩ ra cách phá trận. Hôm nay khác với trước đây, thực lực của thánh nữ đã sớm vượt qua Lý Tư Văn rồi. Lâm Phong không làm nên trò trống gì nữa đâu.
chỉ có thể giãy giụa trong tuyệt vọng mà thôi. Mau chịu trận. Tiểu Lộ. Người gọi ta là gì? Tiểu Lộ. Nàng không nhớ ta sao? Đêm đó chúng ta quấn quýt nồng nàn. Ngươi nói bậy bạ gì thế? Ta chưa từng gặp ngươi. Tiểu Lộ. Nàng thật sự không nhớ ta sao? Đêm hôm đó chúng ta lấy màn lộ trắng làm rèm tre, lấy đất trời làm giường chiếu. Chúng ta đã quấn quýt cả một đêm. Ôi trời, vị thánh nữ này phong lưu thế sao? Không ngờ đấy. Không có chuyện đó. Các ngươi đừng nói bậy. Ta thắng rồi. Vô sỉ, dám làm loạn đạo tâm của ta. Khai sơn chảm. Hóa ra để thôi động lục mang tinh kiếm trận cần phải tập trung toàn bộ tinh thần. Một khi tâm sinh dị động sẽ khiến linh khí của kiếm trận suy yếu. Cho nên lời nói hoang đường vừa nãy của sư huynh thực chất là để lay động đạo tâm của Vương Mộng Lộ. Sư huynh quả nhiên cơ trí đa mưu. Ta thấy Vương Mộng Lộ đã hết cách rồi. Chuyện bịa đặt như thật vậy. Cô nương, ngươi lục căn không tịnh, đạo tâm không kiên định, khoảng cách đến chứng đạo thành thánh e rằng còn xa vời lắm. Lâm Phong, Vương Mộng Lộ ta kỹ năng không bằng ngươi, cam tâm bái phục. Cô nương, miễn lễ. Ngươi và ta vốn cùng là đệ tử Linh Sơn Tông, cớ sao phải tương tàn? Hy vọng sau này chúng ta có thể cùng nhau cố gắng, sớm ngày chứng đắc đại đạo. Sư muội Linh Tê, các sư tỷ, chúng ta đi. Xin dừng bước. Vương Mộng Lộ ta sẽ ở bên cạnh ngươi, đi theo ngươi cho đến khi ngươi chứng đắc đại đạo. Ngươi thấy sao? Ta không nghe nhầm đấy chứ? Cô ấy là Vương Mộng Lộ, thánh nữ kiêu ngạo nhất Linh Sơn Tông, khiến đệ tử của tứ đại tông môn tranh giành nhau. Vậy mà lại muốn đi theo Lâm Phong sao? Không được. Ta tư chất còn nông cạn, vẫn chưa đủ tư cách để ngươi đi theo ta. Ta từng thề rồi, ai thắng ta trong tỷ thí, ta sẽ thề trung thành đi theo người đó. Nhưng ta có một điều kiện. Xin cứ nói. Sau này đợi tu hành của ta đạt đến một cảnh giới nhất định, ta muốn tỉ thí với ngươi một lần nữa. Nếu như ta thắng, ngươi sẽ phải làm người đi theo Vương Mộng Lộ ta. Cũng có chút thú vị. Ta đồng ý với ngươi. Thanh Hòa Phong. Đồ Nhi, con bẩm sinh đan điền bị tổn hại, dù tu luyện theo hỗn độn đao quyết ít nhất cũng phải 50 năm mới có thể phục hồi đan điền. Vì con có cơ duyên sâu sắc với vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu, vậy vi sư sẽ truyền thụ cho con một bộ công pháp thượng cổ, bất diệt đao thể, có thể giúp con mở ra con đường khác, nhanh chóng tu bổ đan điền. Bây giờ vi sư đã chuyển công pháp vào thức hải của con. Áo nghĩa của nó chính là lấy đao làm đan điền, thay thế đan điền bị hỏng của con, từ đó luyện thành vô lượng thân thể người đao hợp nhất, bất diệt đao thể. Sư tôn, vậy phải mất bao lâu mới có thể tu thành bất diệt đao thể? Ít nhất cũng phải đạt đến kỳ viên mãn của bất diệt đao thể mới được. Tuy nhiên, với thiên tư của con, vi sư nghĩ không quá 5 năm nhất định có thể phục hồi đan điền. 5 năm? Lâu quá. 5 năm mà còn chê lâu, đây đã là thần tốc rồi. Vậy con muốn bao lâu? 1 ngày? 1 ngày sao? Bất diệt đao thể là một trong những công pháp khó luyện nhất trên thần hư đại lục của ta. Dù là vạn cổ đại đế, với thiên tư chắc tuyệt cũng tuyệt đối không thể. Đệ tử nguyện thử một lần. Vợ ý sư biết con nóng lòng trọng cấu đan điền, nhưng rượu uống từng ngụm, đường đi từng bước. Bước đi quá lớn dễ bị vồ ách. Nhớ lại năm xưa vi sư mới nhập môn, cũng mất đến 10 năm. Dục tốc bất đạt. Từ nay về sau theo vi sư luyện tập cho tốt. Trong vòng 5 năm ta đảm bảo. Vậy mà đã sơ bộ nhập môn rồi. Sao có thể chứ? Chỉ là sơ bộ nhập môn mà thôi. Năm xưa vi sư cũng chỉ mất 10 ngày. Sư tôn, người nói là 10 năm cơ mà. 10 năm gì cơ? Chắc chắn là con nghe nhầm rồi.
Chu Thiên lặp lại, vạn pháp tuần hoàn, làm cùn sự sắc bén, giải tán sự rối ren, hòa cùng ánh sáng, đồng cùng bụi trần, duy đại đạo vô hình. Vậy mà đã đạt đến cảnh giới tiểu thành rồi. Cảnh giới tiểu thành vẫn chỉ là giai đoạn sơ chứng, càng về sau càng khó khăn hơn. Tu luyện trong một ngày, dù con có thiên tư cái thế đi chăng nữa, cũng vẫn còn kém xa lắm. Dẫn động linh khí giữa trời đất vận chuyển, đây là dấu hiệu luyện thành cảnh giới đại thành. Nhìn khắp lịch sử tu luyện, còn ai có cảnh giới siêu cao như vậy chứ? Thật không thể tin nổi, lại dẫn động được thiên địa dị tượng. Hiếm thấy như vậy. Lại có một cao nhân ở Linh Sơn Tông đốn ngộ ra cảnh giới cực trí. Sao ta lại nói chữ lại nhỉ? Chỉ dùng một ngày đã tu luyện đến cảnh giới đại thành, ngay cả vạn cổ đại đế cũng khó mà sánh kịp. Đúng là siêu cấp thiên tư. Không ngờ Linh Sơn Tông ta lại xuất hiện một người trước nay chưa từng có, yêu nghiệt tuyệt thế. Sự quật khởi thật sự có hy vọng rồi. Ta nghĩ đây chắc là giới hạn của hắn rồi. Nhớ lại năm xưa Thanh Hòa, tu luyện đến cảnh giới đại thành cũng phải mất hơn 10 năm. Không ngờ thần tử chỉ một ngày đã dễ dàng hoàn thành. Đúng là thần tích trước nay chưa từng có. Tiếc là không bái nhập môn hạ Hồng Hưng ta. Nếu không, Hồng Hưng ta lại sắp có thêm một vị cấp bậc cổ hoặc đao tiên như Trần Hạo Nam rồi. Tốt quá rồi, giờ đây Trảm Long đao đã hòa làm một với con. Quá trình trùng tu thân đao chính là lúc con trọng cấu đan điền. Thời khắc mấu chốt, Đồ Nhi tuyệt đối không được lay động đạo tâm. Tập trung ý niệm thu tâm, nhanh chóng ngưng tụ đan điền. Vi sư giúp con một tay. Hóa ra Trảm Long đao đang thông qua linh khí trời đất để trùng tu thân đao. Trong quá trình này, ta cũng dường như cảm nhận linh khí trong cơ thể đang hội tụ ở trước ngực ta. Linh dịch ta đã hao phí trăm năm để chất lọc đều ở đây cả rồi. Chỉ xem thanh đao này có thể hấp thu bao nhiêu thôi. Vậy mà vẫn chưa đủ. Quả không hổ là cực phẩm thần binh, do vạn cổ đại đế để lại, lại có thể dung nạp linh khí tinh hoa nhiều đến vậy. Lâm Phong vậy mà có thể điều khiển Trảm Long đao để thu nạp vạn vật linh lực cho nó. Nó làm thế nào để thuần phục Trảm Long đao kiêu ngạo đứng trên chư thiên vạn giới vậy chứ? Lâm Phong giờ đây dao động linh lực mà Trảm Long đao bộc phát ra, tương đương với việc không ngừng chịu đựng uy áp của kim đan kỳ. Mau dừng lại. Một khi nhục thân của con không chịu nổi thì con sẽ bị đao phong này nghiền nát đấy. Không, ta vẫn có thể chịu đựng được. Ta nhất định phải trọng chú đan điền, trở thành tu tiên giả mạnh nhất lịch sử, trở về Bắc Minh đại lục chém diệt ác long. Không báo thù này thề không bỏ qua. Linh lực trên người ta sao đột nhiên bị rút cạn rồi? Rốt cuộc là ai làm vậy? Cửu tiêu lôi động, Trảm Long trọng chú, nhất đao hóa thiên, vạn cổ trường tồn. Trảm Long đao cuối cùng cũng hiện thế rồi. Trảm Long đao vậy mà lại dung nhập vào trong cơ thể Lâm Phong. Nó thật sự đã luyện thành cảnh giới viên mãn của bất diệt đao thể rồi. Luyện thành sơ bộ bất diệt đao thể. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, nhất định sẽ chấn động toàn bộ giới tu luyện. Đồ Nhi, chúc mừng con trọng chú đan điền. Từ nay về sau, con không cần ngưng luyện đan điền tu tiên nữa, mà lấy đao làm thân, lấy đan điền hóa thành thiên hạ đao, lấy thiên hạ đao để nâng cao cảnh giới. Đao ý càng mạnh, cảnh giới của con sẽ thăng tiến càng nhanh. Dưới sự gia trì của bất diệt đao thể, khí lực của con đã vượt quá 10 lần so với tu hành giả cùng cảnh giới, thậm chí 10 mấy lần. Linh khí trong cơ thể con bây giờ vô cùng khổng lồ, cần phải khai thông kinh mạch để làm cho cơ thể lưu thông tốt hơn. Thầy đã chuẩn bị thuốc tắm cho con rồi.
Mau đi. Vâng, sư tôn. Lần dược dục trước khi đột phá cảnh giới chắc đã là chuyện của hơn 1000 năm trước rồi. Thật là thoải mái. Lâm Phong, tối nay để ta phục vụ ngươi, để ngươi trải nghiệm cực lạc của song tu. Phá. Ngươi căn bản không phải Vương Mộng Lộ. Ngươi rốt cuộc là ai? Ta đã vận dụng Mỹ Nhan thuật đạt đến mức xuất thần nhập hóa như vậy. Ngay cả tu sĩ cảnh giới Nguyên Anh, ngay cả những tu sĩ cảnh giới Nguyên Anh cũng từng bị ta dụ dỗ trong lòng bàn tay. Ngươi chỉ là một tiểu quỷ trúc cơ kỳ nhỏ nhoi, làm sao có thể nhìn ra sơ hở được? Mỹ Nhan thuật của ngươi dù cao siêu đến đâu, nhưng có một thứ ngươi vĩnh viễn không thể thay đổi được. Ta vốn dĩ định lặng lẽ lấy đi Trảm Long Đao, để lại cho ngươi một mạng. Không ngờ ngươi lại luyện thành bất diệt đao thể. Vậy ta đành phải hủy đan điền của ngươi và lấy đi Trảm Long Đao thôi. Ngươi đúng là tự tạo nghiệt, không thể sống. Ta đây là tu sĩ cảnh giới đại thừa, xử một tên trúc cơ sơ kỳ như ngươi dễ như nghiền nát. Một con kiến hôi. Ta khuyên ngươi vẫn nên tự hủy đan điền, giao ra Trảm Long Đao. Bằng không, hóa khôn thủ của ta một khi vung lên, trong chớp mắt sẽ khiến người hồn phi phách tán. Thiết Sơn chân nhân, sao lại là ngươi? Ta khinh. Ngươi rõ ràng là cảnh giới đại thừa, lại là một phong chủ. Ta thấy lần này lấy lớn hiếp nhỏ, ngươi không cảm thấy xấu hổ sao? Không biết lớn nhỏ. Lão Phu hôm nay sẽ dạy cho ngươi biết thế nào là tôn sư trọng đạo. Tuy nói hóa khôn thủ của ta chỉ vung ra chưa đến một thành công lực, nhưng cho dù như vậy, ngay cả tu sĩ kim đan kỳ cũng sẽ hồn phi phách tán. Lâm Phong, ngươi quả nhiên là một kỳ tài. Đáng tiếc, ngươi lại bái Thanh Hòa, cái tên phế vật đó, làm sư phụ, đối đầu với ta. Nếu như bái nhập môn Hạ Thiết Sơn của ta, nhất định có thể giúp ngươi dùng Thiết Sơn kháo trùng chứng đại đạo. Thiết Sơn chân nhân, nếu ngươi cố chấp muốn lấy đan điền của ta, ta khuyên ngươi vẫn nên quay về đi. Mũi lợn cắm hành, giả vờ giả vịt. Lão Phu muốn lấy đan điền của ngươi dễ như thò tay vào túi lấy đồ. Thiết Sơn công của ta đã phá hủy đan điền của ngươi rồi. Trong vòng 3 ngày, ngươi sẽ không thể sử dụng lần thứ hai. Bây giờ ngươi chẳng qua chỉ là một con cừu non chờ bị làm thịt mà thôi. Làm sao bây giờ? Bây giờ sư tôn bế quan, lần này e rằng lành ít dữ nhiều rồi. Cho dù ngươi muốn luyện hóa Diệt Thiên Trảm Long Đao, cũng không thể giúp ngươi đột phá cảnh giới đại thừa. Tà môn rồi. Tiểu quỷ này làm sao biết được ta muốn dung luyện thần binh để nâng cao cảnh giới. Thiết Sơn chân nhân, căn bệnh của ngươi nằm ở chỗ ngươi quá nóng vội cầu thành, đã nuốt một lượng lớn linh dược cấm kỵ để tăng cường tu vi. Cho dù trong thời gian ngắn có thể nâng cao cảnh giới, nó cũng chỉ khiến cho linh căn của ngươi bị tổn hại mà thôi. Một lũ nói bậy. Sư huynh chẳng lẽ điên rồi sao? Lại dựa vào thủ đoạn ngu xuẩn như vậy để kéo dài thời gian. Hôm nay chính là ngày tàn của ngươi. Chỉ cần đả thông một chỗ, ngươi liền có thể đột phá đại thừa, đột phá thành độ kiếp. Còn dám đùa dẫn lão Phu? Một tên trúc cơ kỳ nhỏ bé như con kiến hôi, còn dám vọng tưởng chỉ điểm lão Phu tu luyện. Ta thấy ngươi đúng chính là cóc ghẻ ngồi y quán, mạo danh y tiên. Hôm nay ta không nghiền ngươi thành cho bụi, ta sẽ không còn gọi là Thiết Sơn chân nhân nữa. Ta hỏi ngươi thêm một vấn đề nữa. Ngươi có phải thường xuyên cảm thấy kinh mạch không ổn định, linh căn suy yếu, thường xuyên có triệu chứng về mặt đó? Một lũ nói bậy. Linh căn của lão Phu ổn định, cứng như sắt thép. Cho dù liên tục ăn chơi trác táng mấy chục năm, cũng vẫn một trụ chống trời. Cứng miệng là vô dụng. Khí tức của ngươi đã xâm hại đan điền của ngươi rồi, chẳng trì hoãn được bao lâu liền sẽ tẩu hỏa nhập ma. Không tin, ngươi cứ kiểm tra một chút. Sao lại thế này? Đó là bởi vì ngươi tham lam uống quá nhiều linh dược cấm kỵ, dẫn đến trọc khí xâm lấn đan điền.
Mà ngươi lại quá yêu thích song tu, không hề tiết chế, dẫn đến linh căn bị tổn hại. Nếu không bài trừ trọc khí, không quá 3 năm, cảnh giới không thể tăng lên, còn sẽ dẫn đến tẩu hỏa nhập ma. Vậy con cứu được không? Ngươi đã sống đủ 3.000 năm rồi, đủ vốn rồi. Cái này, thần tử đại nhân, ngài đại nhân sức mạnh lớn, khẩn cầu ngài giơ cao đánh khẽ, chỉ điểm cho ta con đường sáng. Muốn ta đồng ý cũng không phải không được. Sau này ngươi đừng đến Thanh Hòa Phong của chúng ta gây sự nữa là được. Không thành vấn đề, chỉ cần ngài chịu cứu ta, ta cái gì cũng nghe theo ngài. Ngươi đem ý niệm quy về đan điền, nhớ kỹ khẩu quyết của ta: định trung nguyên thần, tĩnh vận hoành, lục căn vô lậu, đắc tuần hoàn. Thật thần kỳ. Cảm giác linh căn của ta vô cùng nóng bỏng và tuần hoàn, toàn thân kinh mạch đang tăng tốc vận chuyển. 3.000 năm rồi, lão phu chưa từng được sảng khoái như vậy. Lợi hại quá. Ta cuối cùng đã đột phá đại thừa, bước vào độ kiếp cảnh rồi. Lão phu khổ tu mấy ngàn năm, đều chưa từng phá cảnh. Hôm nay may mắn được cao nhân chỉ điểm, đúng là Tề Thiên Hồng phúc của ta. Sư phụ tại thượng, xin nhận Đồ Nhi một lạy. Từ nay về sau, chỉ duy mạnh sư phụ là theo. Sư huynh thật là thâm bất khả chắc, chỉ tùy tiện truyền thụ 2 câu khẩu quyết đã thu phục được một vị cao thủ. Chuyện này cũng quá sức tưởng tượng rồi. May thật, nếu không phải dựa vào ký ức kiếp trước, đao đan của ta e rằng thật sự không giữ được rồi. Ta thấy vẫn nên miễn đi. Lâm Phong ta không thu nhận, đồ đệ có tư chất ngu si. Ngươi vẫn nên biến đi. Vâng, ta nghe theo sư phụ. Ngài chính là cha mẹ tái sinh của ta. Bất luận thế nào, ta nhất định phải bái nhập môn hạ của ngài, dù làm đệ tử ngoại môn cũng được. The film was translated and narrated by M Media. Sư muội. Hỏng rồi. Sư muội vừa rồi vì bị khí tức của Thiết Sơn chân nhân áp chế, làm rối loạn kinh mạch. Huyết đàn trung của sư muội đã bị tổn thương, âm dương mất cân bằng. Nếu không kịp thời chữa trị, sư muội e rằng sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Không được, sư muội, có quần áo ngăn cách, không thể truyền linh khí thuần dương cho muội. Sư huynh, vậy thì cởi hết quần áo ra đi. Đắc tội rồi, sư muội. Sư muội, có cảm nhận được một luồng khí ấm áp không? Sư huynh, nhưng muội vẫn rất lạnh. Hỏng rồi, ta đang trong giai đoạn vận công. Một khi động đậy sẽ có nguy cơ kinh mạch nghịch hành. Sư huynh, trước đây là muội không tốt. Sư huynh, muội thích huynh. Sư muội, lúc này rất quan trọng, tuyệt đối không được cử động lung tung. Sư huynh tỉnh rồi sao?
Đây là canh xương hầm muội đặc biệt nấu cho huynh. Đã dùng hơn 100 loại tiên thú linh tiên hầm mà thành. Có thể giúp huynh bổ sung tinh khí. Huynh nếm thử đi. Sư muội, tối qua chúng ta Tối qua là bí mật của chúng ta. Sư huynh nhất định phải giữ kín đấy. Sư muội, Lâm Phong, sao đệ lại ở đây? Người của Vô Cực Tông đến rồi, chuẩn bị cùng Linh Sơn Tông chúng ta tiến hành một trận tỉ thí đệ tử. Trưởng lão bảo ta đến thông báo, tất cả đệ tử đều phải tham gia. Được, vậy đệ sẽ đi gặp bọn họ. E rằng không được. Theo quy định, đệ hiện tại thuộc đệ tử nhập môn sơ cấp, không có tư cách tham gia tỉ thí. Đại hội tỉ thí. Đây chẳng phải đạo hữu Thanh Hòa sao? Tôn Cát Vũ, trưởng lão Vô Cực Tông. Tỉ thí sắp bắt đầu rồi. Đến lúc đó, đệ tử Linh Sơn Tông các ngươi, Đặng Tiên Bân, đệ tử Vô Cực Tông, sau khi bị đệ tử của ta hành cho ra bã, đừng có khóc lóc yêu ôi đấy nhé. Chỉ sợ đồ đệ của ngươi cũng giống như ngươi năm đó, bị ta đánh cho tè ra quần, đến quần cũng không kịp kéo lên. Vậy thì sẽ thành trò cười đấy. Ngươi, ta nói cho ngươi biết, nếu không phải năm đó ta, món nợ này ta sớm muộn gì cũng tính với ngươi. Vốn dĩ muốn mượn cơ hội này để rèn luyện đao thể, kết quả bản thân lại không thể lên sàn. Lâm Phong, sẽ không sao đâu. Mặc dù bây giờ đệ đẳng cấp không đủ, không thể tham gia tỉ thí, nhưng thiên tư của đệ đã là người nổi bật trong Linh Sơn Tông rồi. Năm sau đệ tham gia lại, nhất định sẽ tỏa sáng rực rỡ. Đa tạ sư tỷ an ủi. Hôm nay, Vô Cực Tông không ngại đường xa đến giao lưu tỉ thí. Hy vọng các đệ tử hãy trân trọng cơ hội tỷ võ này. Ta tuyên bố, cuộc tỉ thí chính thức bắt đầu. Có thể giao đấu với Đặng Tiên Bân, đệ tử đứng đầu bảng xếp hạng Vô Cực Tông ta. E rằng đây là khoảnh khắc huy hoàng nhất trong đời đám rác rưởi các ngươi rồi. Ngươi nói ai là rác rưởi? Cô nương, ta không nhắm vào ngươi. Ta nói là tất cả những người có mặt ở đây đều là rác rưởi. Quá ngông cuồng. Hôm nay, thánh nữ Linh Sơn Tông ta sẽ cho ngươi biết tay. Nếu ngươi muốn tự rước lấy nhục, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Lục mang tinh kiếm của ta là thứ chu nhân vô hình. Ngươi tốt nhất nên vác theo quan tài, kẻo ngủm rồi phơi thây nơi hoang dã. Không ngờ những lời này lại thốt ra từ miệng một tên gà mờ. Thật đúng là nực cười. Đây là quái vật gì vậy? Linh lực của ta lại hoàn toàn bị hắn áp chế. Lục mang tinh kiếm thế như cầu vồng, gió táp như giật. Đệ tử cùng cảnh giới không thể chống đỡ. Tiểu tử này nhẹ nhàng nâng 2 ngón tay đã đỡ được một kiếm này. Thực lực khủng bố đến mức này. Ta vốn không muốn để ý đến ngươi, nhưng ngươi cứ ép ta phải ra tay. Thật hết cách với cô nương ngốc nghếch ngươi rồi. Ngươi dám coi thường ta? Không chơi với ngươi nữa. Tiểu tử này dù ngữ khí ngông cuồng, nhưng quả thực là một thiên tài. Ước tính giá trị khí lực đã đạt đến 3 vạn cân trở lên. Cho dù Lâm Phong lên sàn cũng chưa chắc là đối thủ của hắn. Cô nương sao lại bị thương rồi? Thật là đau trên người ngươi, thương trong lòng ta. Hay là tối nay đến phòng ta? Y thuật của ta rất cao siêu đấy. Là một đệ tử tông môn lại nói ra những lời dơ bẩn như vậy, thật là vô sỉ. Sao vậy? Vị cô nương gà mờ này cũng muốn đến giao lưu tỉ thí với ta sao? Chúng ta cùng lên.
Cái gì? Hai vị đệ tử đỉnh cấp của Linh Sơn Tông cứ thế bị hắn dễ dàng đánh bại rồi sao? Đặng Tiên Bân đã bước vào kim đan sơ kỳ, 10 Vương Mộng Lộ và Dĩnh Kỳ đều không đánh lại hắn. Không ngờ đệ tử Linh Sơn Tông lại yếu ớt đến vậy. Đồ nhi của ta còn chưa dùng hết sức đâu. Không có lấy một người biết đánh, đá ngã hai tên gà mờ. Thật chẳng có cảm giác thành tựu gì cả. Đáng ghét. Ta vốn là người biết thương hoa tiếc ngọc, vốn dĩ còn muốn mời ngươi tối đến phòng ta làm khách. Nhưng ngươi không những không cảm kích, còn hết lần này đến lần khác được voi đòi tiên. Vậy thì đừng trách ta không nương tay hủy hoại hoa tươi. Khoan đã. Tên chuột nhất vô danh nhà ngươi lại chui ra từ cái hang nào vậy? Hắn là đệ tử mạnh nhất Linh Sơn Tông chúng ta. Ngươi có thể khiến Huyền Minh Thần Cổ nhận chủ. Chỉ với tên gà mờ này thôi cũng có thể khiến Huyền Minh Thần Cổ nhận chủ sao? Ta thấy cái trống của tông môn các ngươi cũng nên mang về sửa chữa lại cho tốt đi. Cứ để Lâm Phong ta, một đệ tử vừa mới gia nhập tông môn chưa được mấy ngày, đến giao đấu với ngươi. Lâm Phong vì sao lại muốn ứng chiến? Cho dù hắn có thiên tài đến đâu cũng khó bù đắp được khuyết điểm đan điền bị tổn hại hoàn toàn. Giá trị khí lực hiện tại của hắn ngay cả tư cách tham gia thi đấu cũng không có. Liều lĩnh tỉ thí chỉ khiến Đặng Tiên Bân ngược sát đến mất mạng mà thôi. Đúng vậy, Lâm Phong gia nhập Linh Sơn Tông mới vỏn vẹn vài ngày. Trận tỉ thí này đối với đệ ấy mà nói vẫn quá nguy hiểm. Ngươi nói ngươi vừa mới gia nhập vài ngày, chưa đầy 3 ngày. Vừa mới nhập môn 3 ngày. Ta thấy tên gà mờ nhà ngươi chắc là ngay cả cách luyện khí cũng chưa học xong. Hai tên vừa nãy là rác rưởi, còn ngươi là rác thối nhất trong đống rác rưởi. Ta ngược lại cảm thấy ngươi không quá mạnh. Loại tiểu nhân như ngươi ta liên tục dẫm bẹp 20 tên, ngay cả một giọt mồ hôi cũng không chảy. Vậy thì ta sẽ đứng yên tại chỗ để đánh bại ngươi. Cái bộ mặt cuồng vọng của ngươi thật sự rất đáng ghét. Không ngờ Lâm Phong tay không đã đỡ được một đòn của Đặng Tiên Bân. Không chỉ vậy, nhìn từ sức mạnh, Lâm Phong lại còn hơi áp chế được hắn. Sao có thể? Đặng Tiên Bân là kim đan sơ kỳ đấy. Xét về cảnh giới, hai người khác biệt một trời một vực. Theo diễn biến cốt truyện bình thường, Lâm Phong sớm đã nên tan xương nát thịt. Chẳng lẽ hắn có hào quang nhân vật chính sao? Sao lại thế này? Vừa nãy một chưởng đó ta đã dùng hết toàn lực rồi, nhưng vậy mà vẫn bị hắn áp chế. Trong đống gà mờ này, ngươi là người duy nhất khiến ta phải nghiêm túc. Nhưng khi ta rút kiếm ra, ngươi đã là một cái xác rồi. Vô cực thần trưởng chỉ là công pháp huyền giai thường dùng của Đặng Tiên Bân, còn kiếm pháp thần bí không rõ tên kia mới là chiêu thất sát của hắn. Nghe nói người từng thấy kiếm pháp của hắn đều bị hắn xử hết, không một ai sống sót. Hôm nay cứ dùng máu của ngươi để nuôi dưỡng bạo phong chi kiếm của ta. Đây chẳng lẽ là bạo phong chi kiếm đến từ Đức Mã Tây Áo sao? Sao lại ở trong tay hắn? Bạo phong chi kiếm. Không sai, thanh kiếm này được làm từ huyền băng cực hàn, chứa đựng sức mạnh khủng khiếp của Đức Mã Tây Áo. Thanh kiếm này rút ra khỏi vỏ nhất định phải uống máu, nếu không thì tuyệt đối không trở lại vỏ. Truyền thuyết võ giả mạnh nhất cái luân dựa vào thanh kiếm này ẩn nấp trong bụi rậm chờ đánh dã quái. Với tuyệt kỹ Dương Đông Kích Tây, đánh khắp đại lục Đức Mã Tây Áo. Trong truyền thuyết, thanh kiếm này ở trong bụi rậm có thể phát huy uy lực cực lớn. Cho dù không có, cũng đủ để chém Lâm Phong thành mảnh vụn. Vậy Lâm Phong chẳng phải lành ít dữ nhiều rồi sao? Đức Mã Tây Áo đến đây. Ta đến đây. Sư huynh cẩn thận. Kiếm khí bá đạo như vậy, quả thật có thể lay động Thái Sơn. Đúng vậy, lấy tốc độ xoay cao dẫn động kiếm khí vô thượng, dưới sự gia trì của xoay tròn, uy lực kiếm khí tăng gấp bội. Lâm Phong cẩn thận. Giỏi lắm Lâm Phong. Không dập tắt nhuệ khí của tên này, hắn sẽ thật sự cho rằng Linh Sơn Tông chúng ta dễ bắt nạt. Nhưng điều này cũng quá khó tin rồi. Hắn mới nhập môn 3 ngày, ta đây nhập môn 3 năm. Trước mặt hắn cứ như gà mờ rác rồi vậy. Cái gì? Lâm Phong vậy mà dùng một tay
đã phá được Bạo Phong chi kiếm. Phải biết rằng kiếm này đủ sức chém đại điện thành hai nửa. Đặng Tiên Bân ta từng chém diệt vô số cường giả kim đan kỳ trong cùng cảnh giới độc cô cầu bại. Ta từng lạc lối, nếu như kiếp này không tìm được đối thủ xứng tầm nữa, ta sẽ từ đó bế quan không ra ngoài. Nhưng tạo hóa trêu ngươi, không ngờ tên chuột nhắt như ngươi lại có tư cách làm đối thủ của ta, thật sự khiến người ta bất ngờ. Vừa nãy ta chỉ dùng 3 phần công lực thăm dò công pháp của ngươi. Tiếp theo ta sẽ dùng hết toàn lực. Đúng vậy, Lâm Phong tuy rằng chặn được một kiếm của Đặng Tiên Bân, nhưng chênh lệch cảnh giới cực lớn giữa hai người vẫn khó mà vượt qua được. Vậy thì để ngươi nếm thử sức mạnh của Bạo Phong chi kiếm, cảnh giới viên mãn của ta. The film was translated and narrated by M-Media. Nhìn khắp Thần Hư Đại Lục vẫn chưa có ai cản được kiếm pháp huyền giai thượng phẩm của Đặng Tiên Bân. Áo nghĩa của kiếm pháp là dùng kiếm quyết đánh thức sức mạnh Đức Mã Tây Áo bên trong kiếm, từ đó hình thành sức mạnh vạn lưỡi kiếm như bão tố, một kiếm đâm ra, vạn kiếm cùng phát. Đừng nói trúc cơ kỳ, ngay cả luyện thể kim đan kỳ e rằng cũng sẽ tan xương nát thịt, tan thành mây khói. Lâm Phong, cho dù ngươi có 9 cái mạng cũng không đủ đâu. Đức Mã Tây Áo tới đây. Không thể nào. Dưới sự gia trì của sức mạnh Đức Mã Tây Áo, kiếm của ta không gì không chém được. Cho dù là kim đan kỳ cũng sẽ bị ta xử trong nháy mắt. Trúc cơ kỳ nhỏ nhoi, vì sao nghịch thiên như vậy? Chẳng lẽ hắn đã lén lút tặng giỏ trái cây cho bên kịch sao? Là bất diệt đao thể. Không thể nào. Ngay cả vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu cũng cần phải mất mấy chục năm thời gian mới có thể chứng đạo sơ kỳ. Lâm Phong vậy mà chưa đến 3 ngày đã đạt đến độ cao chưa từng có. Đã không thể dùng từ thiên tài để hình dung hắn nữa rồi. Hắn quả thực là một tên biến thái. Đánh hay lắm. Quá mạnh rồi, mới có 3 ngày mà đã lợi hại như vậy rồi. Từ khi hỗn độn sơ khai đến nay, ta còn chưa từng thấy có đệ tử nghịch thiên như vậy. Không quá 10 năm, tu vi của hắn nói không chừng sẽ vượt qua tất cả thánh nhân của Thần Hư Đại Lục. Không thể nào. Ngươi sao có thể dễ dàng như vậy đã chống lại bạo phong vạn kiếm của ta? Ta muốn người tan xác. Khoan đã, kỹ năng không bằng người thì phải nhận thua. Vô năng cuồng nộ là vô dụng. Hôm nay tỉ thí, Vô Cực Tông ta cam bái hạ phong. Nhưng Lâm Phong, ngươi cũng đừng vui mừng quá sớm. Sớm muộn gì cũng có một ngày đệ tử Vô Cực Tông ta sẽ nghiền nát ngươi. Lâm Phong ta nhất định sẽ phụng bồi đến cùng. Hỏng rồi. Linh Sơn Tông ta có đại nạn sắp đến. Yêu tinh giáng họa, đại kiếp lâm thế. Để ngăn chặn trận đại kiếp này, ta nhất định phải tìm được phương pháp luyện thành cứu cực bất diệt đao thể mới được. Nói, Lâm Phong ở đâu? Linh Sơn Tông. Lâm Phong, chúng ta lại sắp gặp nhau rồi. Sư tôn, làm thế nào mới có thể nhanh chóng tu luyện cứu cực bất diệt đao thể? Cứu cực bất diệt đao thể chính là thần thể đệ nhất vô lượng của Thần Hư Đại Lục. Ngàn vạn năm qua, ngoại trừ vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu, không ai có thể tu luyện thành công. Tu luyện cứu cực bất diệt đao thể còn cần cơ duyên. Có người luyện hỗn độn đao quyết đến tầng 70 thì thành công rồi. Nhưng có người luyện hỗn độn đao quyết đến 100 tầng, cả đời cũng không thể lĩnh ngộ. Còn có một cách khác, đó chính là uống ngũ tạng quy nguyên đan, nhanh chóng ngưng tụ đan điền trong cơ thể con. Từ đó có thể khiến con trong thời gian ngắn luyện thành cứu cực bất diệt đao thể. Ngũ tạng quy nguyên đan. Ngũ tạng quy nguyên đan này tuy là đan dược cực phẩm trong truyền thuyết,
Nhưng đan phương của nó đã thất truyền ngàn năm. Ngay cả đan bảo các đỉnh cấp nhất của Thần Hư Đại Lục cũng chưa từng luyện chế ra một viên. Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan, tên không quen lắm, nhưng kiếp trước ở Đấu La Đại thế giới, thuật luyện đan của ta cũng ở cấp phong hào. Đan phương càng thuộc nằm lòng. Nếu cầm đan phương đi đan bảo các, ta có lẽ có thể luyện hóa ra Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan. Sư tôn, đan bảo các ở đâu? Tham kiến các chủ. Lâm Phong của Linh Sơn Tông đến cầu kiến. Tại hạ Lâm Phong có một việc muốn cầu xin. Có việc gì? Ta muốn mượn một cái đỉnh lô ở đan bảo các để luyện chế Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan. Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan? Đan phương của Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan này đã sớm thất truyền rồi. Chỉ có đan đế thời thượng cổ Đồng Quan Kiệt hắn mới biết. Dù ta có cho ngươi mượn cái dược đỉnh này cũng vô ích thôi. Tiên rùa, ngươi có phải đã ăn thuốc tráng dương ăn hỏng cả đầu rồi không? Lại tìm một tên vô danh tiểu tốt như vậy đến đây, ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Các chủ, đan phương của Đồng Quan Kiệt có khuyết điểm, thiếu mất một vị thiên tài địa bảo, thiếu âm dương. Nhưng ta đã cải tiến, thêm vào đan phương một vị Kỳ Lân huyết thảo, sẽ khiến cho công hiệu của Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan tăng mạnh. Đây là đan phương, xin ngài xem qua. Người gan thật lớn, dám lấy một tấm đan phương giả đến lừa gạt bổn các chủ. Đây là do ta tự tay viết, sao có thể là giả được? Đây là tấm đan phương cực phẩm nhất ta từng thấy trong đời. Không ngờ trên phương diện luyện đan lại vượt qua cả đan đế thời thượng cổ Đồng Quan Kiệt. Nhưng không sao cả, ta đã nói tấm đan phương này là giả rồi, ta chỉ cần giữ nó lại. Như vậy ta có thể lén luyện chế ra Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan, ta sẽ có thể vượt qua Đồng Quan Kiệt rồi. Các chủ, nghe nói người này trước đây được công nhận là thần tử, có mạnh thông thiên. Hắn không thể nào lấy đan phương giả để lừa gạt ngài được. Người đâu? Đuổi tên lừa đảo này ra khỏi đan bảo các cho ta. Khoan đã, vô danh tiểu tốt kẻ tiểu nhân, dám ở trước mặt các chủ đan bảo các múa rìu qua mắt thợ. Ngươi phải biết, hai vị đệ tử chấp pháp này đều là kim đan kỳ. Hôm nay ngươi có mọc cánh cũng không thoát khỏi đan bảo các của ta. Ta muốn xem thử ngươi còn có trò gì nữa. Dù ngươi có muốn chiếm đoạt đan phương của Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan này, ngươi cũng không thể luyện chế được. Ngủm đến nơi rồi, ngươi còn dám ở trước mặt bổn các chủ này mà làm trò huyền ảo. Các chủ, luyện chế Ngũ Tạng Quy Nguyên Đan cần có dung khí cực phẩm, Tử Hỏa Lưu Ly đỉnh, càng cần có hồn phách như tiên đế để tôi luyện dung hợp. Nếu ta không đoán sai, ngài chỉ là linh căn hạ phẩm. Dù có tu luyện 50 năm, ngài cũng chỉ là một luyện đan sư hạ phẩm. Nói bừa, lão phu lúc còn trẻ chính là thiếu niên anh tài. Linh căn của lão phu bây giờ lại càng già càng dẻo dai. Ta làm các chủ đan bảo các này, đó là do thực lực mà có. Các chủ đừng cứng miệng nữa. Ta thấy linh căn của ngài vừa nhỏ vừa ngắn. Không tin các người tự xem đi. Nhỏ thế này, không được nhìn. Linh căn này của ta là do gần đây thử ăn đan dược, cơ thể có bệnh, nó tạm thời ngắn như vậy. Bình thường nó dài lắm. Nếu ta không đoán sai, ngài đã uống bát bảo linh tiên đan đúng không? Khi ta luyện chế bí dược này, tuyệt đối không có người thứ hai nhìn thấy. Ta thấy dáng vẻ suy sụp của linh căn ngài, liền có thể đoán ra ngài đã uống bát bảo linh tiên đan. Linh dược này là đan phương thời thượng cổ. Sao ngươi lại biết? Ngươi chắc chắn là mèo mù vớ cá rán. Ngươi chỉ tình cờ đoán đúng thôi. Ta đoán ngài chỉ xem qua nửa quyển đâu, còn nửa quyển sau là do ngài tự suy đoán.
Sao ngươi biết? Người rốt cuộc là yêu nghiệt phương nào? Sở dĩ ngài có triệu chứng này chính là vì ngài chỉ xem nửa quyển đầu, còn nửa quyển sau có một vị dược dẫn quan trọng nhất ngài không biết, cho nên càng uống linh căn càng bị phản phệ, càng ngày càng ngắn. Lâm Thiếu Hiệp, cậu phải cứu ta. Thôi được, ta có cách giúp ngài hồi dương. Ân công, xin hãy nói mau đi. Đây là Tam Dương Hỗn Nguyên Đan, được luyện chế bằng phương pháp trí cương trí dương. Ngài đã nuốt nhầm linh đan, dẫn đến âm độc tích tụ trong cơ thể. Còn hỗn nguyên đan này vừa hay có thể trung hòa độc tố tích tụ trong cơ thể ngài. Hơn nữa ngài thường nghịch hành kinh mạch, bài độc hồi dương, nói không chừng còn có thể giúp ngài đột phá cảnh giới. Thật kỳ diệu quá. Trong nháy mắt linh căn của các chủ nhanh chóng bành trướng trỗi dậy, giống như kim cô bổng của Đồ Tôn Ngộ Không mà ta yêu quý. Một trụ chống trời, thế không thể cản. Thật không thể tin nổi. Ân nhân, cậu đúng là cha mẹ tái sinh của ta. Các chủ, vậy bây giờ đan lô có thể cho ta mượn dùng một chút không? Tất cả mọi thứ trong đan bảo các của ta cậu cứ tùy ý dùng. Cuối cùng cũng luyện thành công rồi. Toang rồi, đại kiếp sắp đến. Ta phải lập tức quay về Linh Sơn Tông. Đồ nhi, ngũ tạng quy nguyên đan tuy có thể tăng tốc lưu chuyển kinh mạch trong cơ thể con, ngưng tụ linh lực trong nháy mắt, nhưng thường thì vật cực tất phản. Một khi con không chịu nổi, áp lực linh lực hội tụ lại, đao đan sẽ bị hủy diệt. Đến lúc đó con cũng sẽ bị hủy diệt. Cho nên khi lĩnh ngộ nhất định phải cẩn thận. Đồ nhi xin ghi nhớ. Lâm Phong tuy đã điều động lượng lớn linh lực trong cơ thể để vận chuyển kinh mạch, nhưng khoảng cách để luyện thành cứu cực bất diệt đao thể như đom đóm so với vầng trăng sáng, xa vời vợi. Cái gì? Không ngờ Lâm Phong lại lợi dụng cảnh giới của hỗn độn đao quyết để dẫn động thiên địa linh khí. Xem ra nó đã đạt đến cảnh giới đại thành của bất diệt đao thể rồi. Tiếng chuông trấn cản vang lên. Tông môn cao cấp. Đồ nhi, giờ phút này là thời khắc mấu chốt để con luyện thành cứu cực bất diệt đao thể. Con nhất định phải toàn tâm toàn ý, đừng phân tâm. Linh Sơn Tông tưởng rằng dựa vào hộ tông đại trận yếu ớt này là có thể cản được ta sao? Con hắc long này tu vi quá cao, hộ tông đại trận chúng ta bố trí đã bị chấn nứt rồi. Tiêu rồi, hộ tông đại trận xuất hiện lỗ hổng, ác long xâm nhập vào, hậu quả khó lường. E rằng Linh Sơn Tông sắp phải đối mặt với tai họa diệt vong rồi. Chẳng lẽ trời muốn diệt Linh Sơn Tông ta sao? Thanh Hòa, may mà đến kịp thời, nếu không hậu quả khó lường. Hộ tông đại trận cũng chỉ có thể duy trì nửa canh giờ. Một khi linh lực của chúng ta hao tổn hết, con ác long kia sẽ nuốt chửng tất cả chúng ta. Sư tôn, vậy bây giờ phải làm sao? Bây giờ người có thể quyết định sự sống còn của Linh Sơn Tông e rằng chỉ có Lâm Phong rồi.
Toang tiệt, linh khí hội tụ trong cơ thể quá nhiều. Đao đàn đã không chịu nổi nữa rồi. Bây giờ người có thể quyết định sự sống còn của Linh Sơn Tông e rằng chỉ có Lâm Phong rồi. Lâm Phong. Chỉ cần các ngươi giao Lâm Phong ra, Linh Sơn Tông nhất định sẽ bình an vô sự. Bằng không ta sẽ tàn sát sạch sẽ nơi đây, không còn một ngọn cỏ. Hộ Tông đại trận đã không cản được nữa rồi. Nếu không giao Lâm Phong ra, Linh Sơn Tông thật sự sẽ bị diệt môn rồi. Hai người các ngươi hồ đồ cái gì vậy? Lâm Phong là đệ tử của Linh Sơn Tông ta, kẻ nào dám động đến nó, trước hết phải qua cửa ải Thanh Hòa ta đây. Thanh Hòa, chuyện này chúng ta cũng không muốn, nhưng thực lực của con ác long này đã đạt đến cảnh giới thiên tiên rồi, thực lực khó lường. Cho dù tông chủ xuất quan, e rằng cũng không phải đối thủ của hắn. Đây cũng là việc bất đắc dĩ. Trưởng lão, Linh Sơn Tông ta là danh môn chính phái. Nếu chuyện đem đệ tử tông môn hiến tế cho ác long bị truyền ra ngoài, vậy môn phái chúng ta nhất định sẽ mất hết hy vọng, sau này rất khó mà đứng vững ở Thần Khư Đại Lục. Đúng vậy, sư huynh là thần tử của Linh Sơn Tông, càng là hy vọng của môn phái. Chúng ta tuyệt đối không thể thỏa hiệp với ác long. Các ngươi hiểu cái gì chứ? Trưởng lão nghị sự há để các ngươi xen mồm vào sao? Các ngươi đúng là lũ con sâu làm dầu nồi canh. Chỉ vì một Lâm Phong nhỏ nhoi mà muốn bỏ mặc cả tông môn sao? Vị trí đan điền của ta, vết nứt lưỡi đao càng ngày càng nhiều rồi. Các vị trưởng lão, tông môn ta đang trong lúc sinh tử tồn vong. Tất cả đệ tử đều phải chuẩn bị sẵn sàng hy sinh bất cứ lúc nào, hy sinh cái tôi nhỏ bé để thành toàn đại nghĩa. Lâm Phong thân là thần tử trước kia, lúc này càng nên đứng ra làm gương, không phải sao? Đúng, nói rất đúng. Lời này quả thật có vài phần đạo lý. Toàn là những lời tà đạo gì vậy? Hy sinh sư huynh chỉ có thể chứng minh Linh Sơn Tông chúng ta vô năng. Lý Tư Văn, ta thấy ngươi chính là có ý đồ xấu, muốn hại sư huynh ta. Đúng vậy, Lý Tư Văn, người rốt cuộc có ý đồ gì? Người đâu? Bắt những kẻ phản bội này lại cho ta. Một đệ tử nội môn nhỏ nhoi cũng dám đến làm càn, ta xem ai dám động. Ta có lệnh bài tông chủ trong tay. Thấy lệnh bài như thấy chính tông chủ còn không hành lễ. Bái kiến tông chủ. Lệnh bài tông chủ sao lại ở trong tay hắn? Trước đó ta nhân lúc tông chủ bế quan lấy trộm được lệnh bài, quả nhiên đã phát huy tác dụng rồi. Sư tôn, lệnh bài này chắc chắn có điều kỳ lạ. Chúng ta vì sao phải quỳ? Đây là thiết luật ngàn năm của Linh Sơn Tông. Người cầm lệnh bài này có thể hiệu lệnh tông môn. Đứng dậy đi, tạ tông chủ. Các ngươi đúng là không biết nghĩ, cứ nhất quyết che chở cho cái tên phế vật, dùng thủ đoạn lên làm thần tử đó. Lúc thi đấu ban đầu, nếu không phải ta sơ suất lơ là, hắn đã sớm bị ta đánh tan xác rồi. Sư huynh ta có thiên tư cái thế, loại người ti tiện như ngươi sao có thể so sánh được với huynh ấy? Nha đầu thối, đợi tên phế vật đó xuất hiện, ta sẽ cho ngươi tận mắt nhìn thấy ta làm sao cưỡi hắn dưới háng. Người đâu? Xử lý đám phế vật này ngay tại chỗ, treo thi thể lên đỉnh tông cho ta, để răn đe. Tai họa kéo đến tông môn, vô số đệ tử tông môn ta tàn sát dưới tay con ác long đó. Ngươi còn dám đường hoàng đứng ở đây, không biết xấu hổ. Lâm Phong, ngươi thân là đệ tử Linh Sơn Tông, nhưng tai họa này là do ngươi gây ra. Nếu không muốn có người hy sinh vô tội nữa, cách duy nhất của chúng ta là đưa ngươi ra ngoài. Đúng vậy, Lâm Phong, hỗn độn thanh long bản tính xảo quyệt. Các người tưởng đưa ta qua đó là có thể đảm bảo tông môn bình an vô sự sao? Bây giờ việc cấp bách nhất là cần mọi người đoàn kết một lòng, cùng nhau đối phó với ác long. Ngươi là đồ sao chổi, ngươi hại tông môn thành ra thế này, ngươi còn nói vớ vẩn cái gì vậy? Ta thấy xấu hổ thay cho ngươi đó Lâm Phong. Tham sống thì nói thẳng ra đi, đừng có ở đây tìm cớ che đậy. Lâm Phong ta từ lâu đã không sợ sinh tử, chỉ là nhắc nhở các vị đừng trúng kế ly gián của kẻ ác. Ta thấy tên yếu kém nhà ngươi chẳng qua chỉ muốn kéo dài thời gian mà thôi. Người đâu? Xử tử kẻ yếu kém này ngay tại chỗ cho ta. Đem thi thể đưa cho con ác long kia.
Không ngờ Lâm Phong chưa đầy nửa canh giờ thật sự luyện thành cực hạn bất diệt đao thể. Thật là không thể tin nổi. Ta có lệnh bài tông chủ trong tay. Lâm Phong, đồ yếu kém nhà ngươi, dám làm trái tông môn sao? Lâm Phong, dù ngươi có bản lĩnh thông thiên, trước mặt tông chủ, ngươi cũng chỉ là một con kiến hôi. Lâm Phong, lệnh bài tông chủ này là vật thiêng liêng trang nghiêm. Nếu ngươi dám phản kháng một chút, thì chính là đối địch với cả tông môn. Hôm nay nhất định phải xử tử ngươi. Nghịch đồ, dám bất kính với sư tôn của ta. Tại sao Thiết Sơn lại gọi Lâm Phong là sư tôn? Trước đó đã được sư huynh chỉ điểm, Thiết Sơn chân nhân đã đột phá cảnh giới, cho nên muốn bái sư huynh làm thầy. Cũng chúc mừng sư tôn sau này lại có thêm một đồ tôn. Sư tôn, đệ tử đến muộn rồi. Đừng gọi bừa, ai là sư tôn của ngươi? Một ngày làm thầy, cả đời làm cha. Kể từ khi ngài làm linh căn của ta vững chắc, ngài chính là sư tôn của ta rồi. Nghịch đồ, còn không mau đền tội với sư tổ. Lão già, Thiết Sơn, ngươi dám đánh ta? Ta đánh người đấy thì sao? Hôm nay ta sẽ thanh lý môn hộ cho Tiêu Giao Phong. Ta có lệnh bài tông chủ trong tay. Ngươi dám làm trái tông môn sao? Còn không mau quỳ xuống. Lão già, vừa nãy không phải rất kiêu ngạo ngang ngược sao? Đến đây. Hôm nay ta sẽ cho những kẻ phản bội các ngươi cùng chôn thây với kẻ phế vật này. Đây là dấu hiệu của hỗn độn Thanh Long. Ta nói sao ngươi lại đột nhiên trắng trợn như vậy? Hóa ra ngươi chính là kẻ phản bội đã xúi giục tông môn. Hắc Long Văn Thân. Lý Tư Văn, Tiêu Giao Phong ta sao lại có loại đệ tử bại hoại như ngươi, hay cho một chiêu họa thủy đông dẫn. Cái tên phản bội tàn hại đồng môn này, chúng ta suýt nữa đã mắc bẫy của ngươi. Lý Tư Văn, nếu không phải Lâm Phong xé toạc mặt nạ của ngươi, tự chứng minh sự trong sạch, chúng ta suýt chút nữa đã bị vu oan. Hôm nay ta sẽ lột bỏ tên cốt của ngươi, chặt đứt linh căn của ngươi, vĩnh viễn không được tu hành. Các vị trưởng lão đều là do con ác long kia uy hiếp ta, ta bất đắc dĩ mới phải làm vậy. Xin cho ta một cơ hội nữa, xin cho ta một cơ hội nữa đi trưởng lão. Lâm Phong, Lâm Phong, ngươi không phải thần tử sao? Giúp ta cầu xin họ, cho ta một cơ hội. Ta nhất định sẽ làm người tốt, cho ta một cơ hội. Ta sẽ báo đáp Linh Sơn Tông thật tốt. Lâm Phong, trong giới tu luyện có đủ loại đan dược, nhưng lại không có thuốc hối hận. The film was translated and narrated by M Media. Không hay rồi, trận pháp bị phá rồi. Cái này, một đám kiến hôi còn vọng tưởng dùng pháp trận cấp thấp để ngăn cản ta. Ta chọc thủng pháp trận của các ngươi cứ như chọc thủng một cái cửa sổ giấy thôi. Linh Sơn Tông thật là không có lấy một người đáng gờm. Không sao chứ? Con ác long này thực lực kinh người, e rằng vạn cổ đại đế Lâm Chân Chiêu đến cũng không phải đối thủ của hắn. Đồ Nhi, con mau đưa sư tỷ và sư muội đi trước đi. Không, con muốn tự tay xử hắn. Nhất định phải bảo vệ Linh Sơn Tông. Lão bằng hữu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Ngươi đúng là mạng lớn thật đấy. Sau khi hồn phi phách tán, ngươi lại dựa vào hồn phách cường đại mà sống lại. Nhưng bây giờ, ngươi chỉ là một hạt bụi trúc cơ kỳ. Ta chỉ cần nhẹ nhàng dùng sức là có thể khiến ngươi nổ thành tro bụi. Kiếp trước ta ở Đấu La Đại thế giới bị ngươi hãm hại. May mắn thay, ông trời đã cho ta một cơ hội. Lần này ta nhất định phải dạy dỗ thật tốt tên nghiệt xúc nhà ngươi. Lâm Phong, kiếp trước ta đã đoạt được thần vị của ngươi, nhưng ta vẫn luôn không thể chứng đắc đại đạo. Một ngày nọ, ta đột nhiên phát hiện, hóa ra hồn lực cường đại của ngươi đã lưu lạc đến mảnh đại lục này. Chỉ có xử ngươi thêm một lần nữa, đoạt lấy hồn phách của ngươi, đột phá cấm kỵ cuối cùng. Nghiệt xúc, chứng đạo dựa vào cứu độ chúng sinh tam giới, và lòng trắc ẩn sinh ra từ đó, chứ không phải dựa vào sự sát lục như ngươi. Từ bi, vậy ngươi hãy quỳ xuống, cầu xin Từ bi có thể cứu ngươi một mạng đi.
chịu trận đi. Đồ nhi. Ôi trời, đáng sợ quá. Chẳng lẽ đây là thực lực của thiên tiên cảnh sao? Chỉ cần động ngón tay là có thể xoay chuyển trời đất. Lâm Phong trước sức mạnh khủng khiếp như vậy, chẳng khác nào châu chấu đá xe. E rằng còn chưa đến gần hắn đã bị dao động linh lực chấn cho hồn phi phách tán rồi. Xem ra sư huynh thật sự đang gặp nguy hiểm. Lâm Phong, kiến hôi không thể lật đổ voi được đâu. Ngươi vẫn nên ngoan ngoãn hủy bỏ tu vi, đưa hồn phách của ngươi cho ta. Nói không chừng ta còn có thể giữ cho bọn họ được toàn thây. Ta sẽ không để ngươi đạt được đâu. Đến nước này rồi còn cứng mồm, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Khoảng cách giữa ngươi và ta cứ như cách mấy tầng hư không vậy. Ngươi thật sự cho rằng có thể diệt được ta sao? Si tâm vọng tưởng. Uy áp thật bá đạo, cứ như trời đất đều đang chấn động vặn vẹo. Cú đánh này e rằng là luyện thể của hóa thân cảnh đều sẽ bị đánh nát thành mảnh vụn. Sư tôn, lẽ nào ta vừa mới bái nhập môn hạ của ngài đã phải tiễn đưa ngài rồi sao? Càng ngày càng thú vị rồi. Vốn tưởng rằng áp chế cảnh giới là có thể dễ dàng nghiền nát ngươi thành cho bụi, không ngờ vẫn đánh giá thấp ngươi. Cái gì? Vừa rồi ta đã bộc phát ra toàn bộ linh lực của cứu cực bất diệt đao thể rồi, vậy mà hắn vẫn chỉ áp chế cảnh giới. Áp chế linh lực thật mạnh mẽ. Đầu của ta sắp nứt ra rồi. Lâm Phong. Sư huynh. Đồ nhi. Trảm Long đao giờ đây cùng Lâm Phong hợp làm một thể. Bây giờ đao thể vỡ nát, cho thấy đan điền của nó đều bị tổn hại, e rằng không sống được bao lâu nữa. Sư tôn, ta liều mạng với ngươi. Sư tôn. Đồ vô dụng các ngươi có thể yên phận một chút không? Lâm Phong, ngươi mãi là bùn nhơ trong cống rãnh, định sẵn không thể làm nên trò trống gì. Chi bằng đưa hồn phách của ngươi cho ta, giúp ta chứng đắc đại đạo. Sư muội, mau rời khỏi đây, đừng bận tâm đến ta. Muội mau đi, không cho phép ngươi làm hại sư huynh của ta. Đi mau đi. Dĩnh Kỳ, dù thế nào cũng phải bảo vệ sư huynh. Lâm Phong, ngươi đúng là một tên si tình. Sư muội. Dĩnh Kỳ muội. Sư muội, là sư huynh không tốt, đã làm hại muội. Sư muội. Để tình ngươi đã cầu xin ta, ta trả cô ta lại cho ngươi. Lâm Phong, kiếp trước ngươi dù sao cũng là một đấu la đại đế, kiếp này lại vì một nữ nhân mà khóc lóc thảm thiết, thật là mất hết mặt mũi. Thế gian có vạn ngàn chữ, chỉ có chữ tình làm người khổ đau nhất. Bây giờ ta sẽ tiễn ngươi đi đoàn tụ. Quả nhiên biết thời thế, biết rằng dãy dụa cũng vô ích, chờ ngủm là lựa chọn tốt nhất của ngươi. Thiên trùng kiếp bách thế nan, vĩnh cổ vội vàng. Búng tay một cái, nhập hồng trần. Người đã đi, tình yêu trống rỗng. Thấy trời đất, thấy chính mình, thấy chúng sinh.
Người vậy mà lại luyện thành vô lượng đao ý, vạn vật đều có thể làm đau. Không thể nào. Ta đã hủy hoại đan điền của hắn rồi. Tính mạng đang treo chỉ mình. Hắn đã luyện thành vô lượng đao ý bằng cách nào? Tuyệt đối không thể nào. Chắc chắn là ta bị ảo giác rồi. Luyện thành vô lượng đao ý cần cảm nhận vạn vật trời đất, chứng đắc đại đạo mới được. Một con kiến hôi nhỏ nhoi, bị kẹt trong tình kiếp như ngươi, đã luyện thành bằng cách nào? Chứng minh đại đạo không chỉ là chặt đứt tình cảm, còn là sau khi cảm nhận tình ý của chúng sinh trời đất mà sinh ra lòng từ bi. Văn lý đại đạo ẩn chứa trong vũ trụ cũng không chỉ có thiện ý lạnh lẽo, mà là tình yêu mang lòng từ bi. Cố làm ra vẻ huyền bí, ta bây giờ sẽ khiến người tan thành cho bụi. Một đao quy khư. Lâm Phong, Lâm Phong, ngươi đừng vui mừng quá sớm. Vừa rồi là ta sơ suất. Vừa rồi thứ ngươi đánh bại chỉ là một trong những phân thân của ta mà thôi. Ta còn sẽ quay lại. Ta nhất định sẽ lấy đi thần hồn của ngươi. Thần hồn của Dĩnh Kỳ đã bay vào dòng sông sao trời, không biết đi đâu. Dù có tìm về cũng khó sống lại. Nghe nói ở một vị diện khác của thần hư đại lục, ở đó có cách để hồi sinh sư muội. Dù gì ta cũng phải đi thử một lần. Đồ Nhi, sư tôn và Linh Tê sư tỷ giao cho con chăm sóc vậy. Sư tôn, người yên tâm đi, chúng con sẽ nhớ người. Lâm Phong, nghe nói đại lục ở vị diện khác tụ tập rất nhiều yêu thú tà ác. Đệ nhất định phải cẩn thận hơn. Linh Tê sư tỷ, yên tâm đi. Đệ đi đây.